Thứ trò bịp bợm này cũng muốn làm loạn tâm trí ta sao? Kẻ nào dám ở đây làm càn? Kẻ nào dám phạm Thần Vũ Tông? Ta đã thành ma tổ chi vị. Hôm nay hút cạn khí của Diệp Huyền, thiên hạ này sẽ là của ta. Thần Vũ Tông ta sao có thể để tên ma tổ ngươi làm càn? Chỉ Nhi, bảo vệ Diệp Huyền. Vâng, trưởng môn. Cấm thuật. Chỉ Nhi, ngươi làm sao? Chỉ cần ta lấy mạng Diệp Huyền, giúp ma tổ đoạt thiên hạ, liền có thể có được vô tận tài phú. Ngươi, tiểu mỹ nhân, ta sẽ lấy ngươi tới trước. Ngươi không sao chứ? Mộ Dung Chỉ, ta còn muốn cưới ngươi làm vợ. Ngươi lại vì vinh hoa phú quý mà phản bội ta. Không ngờ ngươi lại âm sai dương thác đột phá, trở thành cửu phẩm cương giả. Chỉ dựa vào âm mưu quỷ kế không ra gì này của ngươi, cũng muốn đoạt thiên hạ sao? Hỗn láo! Phệ hồn thiên ma quyết. Ma tổ, dù có cùng ngươi đồng quy vu tận, ta cũng sẽ không để ngươi được như ý. Diệp Huyền, không thể tự bạo đan điền. Trưởng môn, nay thiên hạ đại loạn, ta sao có thể bỏ mặc thiên hạ? Diệp Huyền, Diệp Huyền, Diệp Huyền. Trưởng môn, đan điền của ta đã phế. Về sau ta chỉ là một phế nhân. Sẽ không đâu, nhất định có biện pháp khôi phục đan điền. Ta sẽ giúp ngươi tìm dược liệu. Đỉnh này 9 tiếng là tuyệt đỉnh. Chỉ cần các vị thiên tài truyền linh lực vào đỉnh này là có thể đo được tư chất. Ai lên trước? Quân thượng. Vãn bối xin mạo muội thử trước. Múa rìu qua mắt thợ rồi. Lòng ngầm ngũ minh, tinh thần lực thật đáng sợ. Đúng vậy, chỉ xét riêng về tinh thần lực, đám lão già chúng ta, Ngô Kỳ Môn, e rằng cũng không phải đối thủ của hắn. Quân thượng năm đó, Triệu Công Đạo, cũng chỉ là ngũ minh. Đúng vậy, không chỉ vậy, tên này còn là đan sư. Thành tựu sau này chắc chắn sẽ vượt qua quân thượng. Quả nhiên là anh hùng xuất thiếu niên. Mau đến bên cạnh bổn vương, tiếp tục thử nghiệm. Xem ra sẽ không còn thiên tài nào xuất hiện nữa. Cái gì? Lại xuất hiện một long ngâm ngũ minh. Thiên phú của Mộ Dung Chỉ lại chỉ đứng sau Minh Phong. Khó trách hai người lại thành đôi. Nhưng mà Mộ Dung Chỉ không phải là vị hôn thê của Diệp Huyền sao? Diệp Huyền, các thiên tài đều đã thử nghiệm xong rồi. Chẳng lẽ Thần Vũ Tông các ngươi đến đây để xem kịch sao? Chó không chê nhà nghèo. Ngươi cũng thật quan tâm đến chủ tử của mình đấy, phế vật. Hiện tại đan điền của ngươi đã phế, chỉ có thể mạnh miệng thôi.
Phế vật vẫn là phế vật, không chỉ không có thiên phú, mà còn bị Long Minh đỉnh khí thế cường đại phản phệ. Quả nhiên là không có kỳ tích. Thiên tài biến thành phế vật, thật là một vở kịch hay. Thôi được rồi, vở kịch này kết thúc được rồi đấy, khai tiệc. Quân thượng, nhân ngày lành tháng tốt này, tiểu nữ có một việc muốn cầu xin, cứ nói đừng ngại. Diệp Huyền vốn là thiên tài, nay đã trở thành phế nhân. Khoảng thời gian đó ăn chơi trác táng, chẳng có chút thành tựu nào. Tiểu nữ xin được từ hôn và tìm một vị luyện đan sư thiên tài, minh phong liên hôn, mong quân thượng tuyên cáo thiên hạ. Mộ Dung cô nương, hôn nhân nào phải trò đùa? Ngươi ở nơi công cộng thế này mà dám đòi từ hôn, chẳng phải là quá coi thường Thần Vũ Tông ta sao? Mộ Dung chỉ, ta có một việc muốn hỏi ngươi. Việc từ hôn này là ý của chính ngươi hay là bị người khác đe dọa? Đương nhiên là ý của ta. Ta đối xử với ngươi không tệ, vẫn chưa truy cứu tội phản bội của ngươi, ngươi lại dễ dàng nói ra hai chữ từ hôn. Diệp Huyền, lúc trước ta coi trọng thiên phú của ngươi, ngươi lại ưng ý sắc đẹp của ta. Mỗi người đều lấy những thứ mình cần thôi. Nếu không, chỉ dựa vào một đứa mồ côi cha mẹ như ngươi cũng xứng với đại tiểu thư ta sao? Mỗi một người đều lấy những thứ mình cần, ta không xứng với ngươi. Đúng vậy, ngươi lúc trước còn miễn cưỡng được, còn bây giờ thì ngay cả sách giày cho ta cũng không xứng. Diệp Huyền, cho dù ngươi còn thực lực như trước, hôm nay ta vẫn sẽ chọn từ hôn với ngươi. Từ xưa đến nay trong giới đan đạo, thành tựu của hắn sau này, cho dù là ngươi lúc đó cũng chỉ có thể ngưỡng mộ. Mộ Dung chỉ, người bắt nạt người quá đáng. Ngươi nói từ hôn là từ hôn, ở Vân Khê đại lục ai mà không biết bị từ hôn là một chuyện cực kỳ nhục nhã. Vạn Hoa Tông ta tự khắc sẽ bồi thường cho các ngươi. Bồi thường? Cái thứ bồi thường rác rưởi đó của ngươi, so với những gì ta cho ngươi năm xưa còn không bằng phân. Diệp Huyền, ngươi bây giờ chỉ là phế vật. Bọn ta nguyện ý bồi thường cho ngươi một chút, chỉ là không muốn bị người ngoài nói ra nói vào thôi. Ngươi đừng được voi đòi tiên. Hôm nay xin quân thượng soạn chiếu tuyên cáo thiên hạ, ngươi bị ta từ hôn là ta đã nể mặt ngươi rồi đấy. Nếu không ta đánh lên Thần Vũ Tông để từ hôn thì các ngươi sẽ bị muôn đời bêu danh. Được, ta đồng ý từ hôn. Cái gì? Nhưng trước khi từ hôn, ta muốn ngươi trả lại những thứ mà ta đã tặng cho ngươi. Y nguyên không thiếu một thứ. Sao nào? Không lấy ra được sao? Mộ Dung chỉ, người nhất định sẽ hối hận. Đây chẳng lẽ là Long Minh Cửu Hưởng trong truyền thuyết sao? Diệp Huyền lại sở hữu chí tôn thiên phú? Không thể nào. Ta lấy trời đất làm chứng, ban cho ngươi một phong hưu thư, mong mọi người trong thiên hạ đều biết. Hôm nay ta từ Mộ Dung chỉ ngươi. Ngươi là cái thá gì mà dám từ ta? Từ ngươi thì đã sao? Nói chuyện kiểu vong ân bội nghĩa một cách đường hoàng như vậy, bản tiểu thư vẫn là lần đầu tiên thấy. Hiệp nữ, mau cất kiếm đi, ta tự có biện pháp. Diệp Huyền, ngươi không chỉ tự mình phế, còn phải nhờ nữ nhân giúp đỡ. Ngươi có tư cách gì bỏ chỉ nhi? Ngươi căn bản không xứng làm nam nhân. Hiệp nữ, ta đã nói rồi, ta tự có biện pháp. Mau cất kiếm đi. Chỉ dựa vào ngươi còn muốn dùng đạo đức trói buộc ta. Ta 18 tuổi thăng lên thất phẩm, 1 năm trước ta thăng lên cửu phẩm, diệt ma tổ. Trong khoảng thời gian này, ta chưa từng ghét bỏ tư chất tầm thường của nàng. Giờ đổi lại hai người cấu kết với nhau. Ta không xứng làm nam nhân, ngươi xứng sao? Đan điền của ngươi đã phế, lấy gì mà so với ta? Cái tư tưởng ô uế này của ngươi, đồ đạo đức giả, một ngày đi 3 lần Di Xuân Viện cũng xứng so với ta. Ngươi làm sao biết? Ngươi mới đi Di Xuân Viện, đừng có ngậm máu phun người. Quân thượng, ngươi phải làm chủ cho ta và chỉ nhi. Diệp Huyền, vừa rồi Long Minh đỉnh thử luyện, ngươi còn có chí tôn thiên phú. Ngươi đích thực là người được trời ưu ái. Nhưng mà hiện tại đan điền ngươi vỡ vụn, là một phế vật không thể tu luyện. Đây cũng là sự thật. Ngươi không thể liên lụy cả đời Mộ Dung chỉ cô nương. Như vậy đi,
Hai vị mỗi người lui một bước. Mộ Dung Chỉ không từ hôn. Tờ hưu thư ngươi vừa viết coi như bỏ. Như vậy cũng giữ đủ thể diện cho hai vị. Thế nào? Nữ nhân thiển cận, ngươi sẽ hối hận. Rời khỏi ngươi chọn Ninh Phong mới là chuyện ta không hối hận nhất. Ngươi nói hắn là phế vật. Được thôi, 3 ngày sau cuộc thi tông môn, nếu ngươi thắng hắn, vậy ngươi đến cửa từ hôn. Nếu hắn thắng ngươi, vậy thì dâng lên một tờ hưu thư. Dám không? Ngươi lại là cái thứ gì? Ngươi dám ra lệnh cho bản tiểu thư, ta ra lệnh cho ngươi. Ngươi cũng quá đề cao bản thân rồi. Ngươi nghĩ sao? Tất cả nghe theo Mặc cô nương an bài. Người này lai lịch thế nào? Quân thượng khẩn trương vậy, ta làm sao biết? Mọi người về nghỉ ngơi đi. Hy vọng lớp trẻ 3 ngày sau, tông môn đại hội có thể tỏa sáng rực rỡ. Lần này coi như trả ngươi ân tình. Ta cũng có nhờ ngươi giúp đâu. Ngươi cứ chờ đấy. Ta nói đại tiểu thư, sao lại là ngươi nữa? Còn chưa xong nữa sao? Ta xem ngươi chạy đi đâu. Ra ngươi đúng là một con cáo già, lại giấu ngươi ở Na Lan Quốc, cái nơi khỉ ho có gái này. Ngươi có biết ta vì tìm ngươi tốn không ít công sức không? Nàng là do ngươi làm bị thương. Một tên phế vật không thể tu luyện mà thôi. Sao nào? Chuyện của Gia Gia, ngươi cũng muốn quản sao? Ngươi hạ độc gì với ta? Ngươi nghĩ sao? Súc sinh. Đợi Gia Gia ta điều tra ra ngươi là ai, ngươi nhất định sẽ cho cả nhà ngươi bồi táng. Vậy ngươi phải sống mà trở về mới được. Hôm nay lão tử sẽ thu linh thể của ngươi, rồi để tên phế vật này biến mất. Chuyện hôm nay sẽ không ai biết. Sau này lão tử sẽ dùng tiên thiên linh thể của ngươi, thông qua âm dương dung tu, nhất định có thể đạt đến cảnh giới trong truyền thuyết. Đến lúc đó, cả Vân Khê đại lục đều là của ta. Ta nhất định sẽ không để ngươi được như ý. Đàn ông con trai lại đi bắt nạt một người phụ nữ, thật đúng là không bằng cầm thú. Diệp Huyền, cứu ta. Nói gì vậy? Giúp đỡ lẫn nhau, tiểu tử. Trách là trách ngươi không biết nhìn, thấy những gì không nên thấy. Ngươi tự kết liễu đi, kẻo làm bẩn tay lão tử. Trùng hợp thay, ta lại thích lo chuyện bao đồng, nhất là với loại súc sinh như ngươi. Chán sống rồi. Người rốt cuộc là ai? Người có thể khiến người biến mất. Người cứ chờ đấy. Đại tiểu thư, người nhất định không được xảy ra chuyện gì. Ta muốn từ trên người ngươi moi chút tài nguyên tu luyện. Không, ta muốn mượn một chút tài nguyên từ trên người ngươi tu luyện. Nóng. Ngươi đây là sao lại đến nữa rồi? Cứu tôi. Cái này làm sao cứu đây? Không được, nàng ta trúng độc. Nếu không kịp thời âm dương điều hòa, nhất định sẽ mất mạng. Chọn cứu, thưởng thần kỹ kim thương bất đảo. Chọn không cứu, bạo phát mà mất mạng. Cái này ta còn có lựa chọn sao? Ta đã có một lần với nàng rồi. Lần này tuyệt đối không thể thừa dịp người ta gặp nạn. Thử thách vượt qua. Hệ thống quái quỷ gì đây? Lấy sắc đẹp ra dụ dỗ. Quả nhiên giang hồ hiểm ác. Mở khóa thần cấp luyện đan thuật. Thần cấp luyện đan thuật. Trúng mánh rồi. Mặc tiểu thư, xin lỗi. Cứ lấy ngươi ra luyện tay trước vậy.
Thật là phiền phức. Ta làm vậy là để cứu ngươi, hy vọng ngươi tỉnh lại sẽ chịu trách nhiệm với ta. Chán sống rồi, còn dám sàm sỡ bổn tiểu thư. Ta không có sàm sỡ ngươi, ta đang cứu ngươi. Cứu ta. Chư vị, dựa theo số đã rút thăm ngày hôm qua, lần lượt lên đài. Người thắng sẽ tiếp tục ở trên đài nhận lời khiêu chiến. Những người khác cũng có thể tùy lúc lên đài khiêu chiến. Bắt đầu tỉ thí. Ai mà may mắn thế nhỉ? Để ta rút được số 1. Đệ tử Tinh Tông Tinh Đồng. Diệp Huyền, hay là bỏ cuộc đi? Bỏ cuộc. Trưởng môn, trò hay mới chỉ bắt đầu. Hôm nay ta sẽ cho Thất Đại Tông các ngươi được mở mang tầm mắt. Thiên tài từng làm chấn động cả đại lục, rốt cuộc lợi hại đến mức nào? Diệp Huyền, tỷ võ không phải trò đùa. Ngươi bây giờ đan điền đã phế, làm loạn sẽ mất mạng đấy. Diệp Huyền, đừng làm loạn nữa. Trưởng môn, tin tưởng ta. Ta không muốn ngươi xảy ra chuyện. Tiểu tử, ta nhường ngươi một chiêu. Khôi hài, ta cần ngươi nhường sao? Nhanh quá. Ngươi đánh lén. Nhiều lời. Ta phải lấy mạng ngươi. Diệp Huyền, tuyệt đối đừng để sương mù của hắn chạm vào. Không thể nào. Ngay cả thân thể phàm tục như ta, ngươi cũng đánh không lại. Ngươi cũng chỉ có vậy. Chán sống rồi. Diệp Huyền, ngươi thật to gan. Ngươi đã thắng trận, tại sao còn ra tay độc ác như vậy? Nếu không phải thực lực ta khá, vừa rồi ta đã mất mạng rồi. Hôm nay chỉ là cho các ngươi một bài học. Quân thượng, tên này tâm địa xấu xa, xin ngài làm chủ cho chúng tôi. Thằng nhóc này là thiên tài đấy. Đan điền bị hủy mà vẫn có sức mạnh như vậy. Tinh Đồng chưa bị thương đến chỗ hiểm. Tiếp tục tỉ thí. Trưởng tử Khuê Gia Khuê Sơn. Diệp Huyền, ta lấy mạng ngươi như lấy mạng chó. Né cái gì? Chẳng lẽ không dám đối đầu trực diện với ta sao? Kẻ lỗ mãng hữu dũng vô mưu. Có thời gian thì bổ não nhiều vào. Chán sống rồi. Quân thượng, người còn nhớ có một thức cước pháp từ trên trời giáng xuống không? Chẳng lẽ là đại cước ấn thất truyền đã lâu? Đại cước ấn. Diệp Huyền, đại cước ấn. Tới ta rồi. Cái gì? Dám động vào đại cước ấn của ta? Chán sống rồi. Ngươi chỉ có chút lực đạo này, còn chưa đủ ta gãi ngứa. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Giáp ngoài có cứng, cũng không bảo vệ được nội tạng của ngươi. Thì ra ngươi chỉ có chút chiêu này.
Bạo. Diệp Huyền, rốt cuộc ngươi còn bao nhiêu bí mật mà ta không biết? Người tiếp theo. Điều này sao có thể? Hắn rõ ràng tự phế đan điền. Chỉ Nhi, hắn tự phế đan điền, không thể tu luyện đã là sự thật. Nhưng hiện tại thân thể hắn mạnh mẽ và cường tráng, hưởng lợi từ việc tu luyện tích lũy trước đó. Ta qua đó đánh với hắn, để hắn tỉnh táo lại. Diệp Huyền, hôm nay ta sẽ cho người biết, chúng ta, ai mới là vương giả của thời đại này. Lục phẩm sơ kỳ. Luyện đan sư này quả thật lợi hại. Linh đan này nếu đan tông mỗi người một viên, ai có thể chống lại? Hắn dựa vào ngoại lực để tăng tu vi, đây là vi phạm quy tắc. Minh Phong tu cả đan và võ, sao lại vi phạm quy tắc? Các ngươi, trưởng môn yên tâm. Diệp Huyền, ngươi còn tưởng mình là thiên tài thiếu niên, áp chế mọi người như năm xưa sao? Bởi vì ngươi mà tất cả vinh quang của ta, mọi người đều làm như không thấy. Ta hận. Bởi vì ngươi, ta chỉ có thể tìm phương pháp khác, tái tạo cơ thể, nghiên cứu sâu về đan đạo. Ta khổ, vẫn là bởi vì ngươi. Tất cả những gì ta thích bị ngươi lần lượt cướp đoạt. Ta oán. Hôm nay ta muốn cho tất cả mọi người biết, Diệp Huyền ngươi không bằng Minh Phong ta. Thì ra ta làm ngươi tổn thương sâu sắc đến vậy. Nếu hôm nay ngươi muốn nổi bật ở đây, e là ngươi tìm nhầm người rồi. Để ta xem ngươi còn cứng miệng đến khi nào. Thật lợi hại. Minh Phong đan võ song tu, không ngờ thực lực bản thân lại khủng bố như vậy. Thế hệ trẻ, người đứng đầu không ai khác ngoài hắn ta. Khoan đã. Diệp Huyền, từ thiên tài rơi xuống đáy vực. Ngươi nhìn ngươi bây giờ, ngay cả tài nguyên tu luyện cũng không có sao. Ngươi thật sự sống còn không bằng một con chó. Cái gì? Hắn lại mang thứ này theo tỷ võ? Điêu trùng tiểu kỹ, cũng dám múa rìu qua mắt thợ. Hôm nay ta nhất định phải lấy mạng ngươi. Vừa hay lấy ngươi luyện tay. Cái này, đan điền của Diệp Huyền không phải đã phế rồi sao? Minh Phong lục phẩm lại không có chút sức phản kháng nào. Đan điền bị hủy, hắn lại có thể nghĩ cách khác để rèn luyện cơ thể. Người này ngày sau ắt sẽ là mối họa của ta. Ý người là không thể giữ lại. Đan võ đồng tu gì chứ? Rõ ràng là một tên phế vật, lợi dụng ngoại lực để trông mạnh lên mà thôi. Súc sinh, người dám? Đan Thanh Tân, có gì không dám? Dừng tay. Diệp Huyền, đừng làm tuyệt tình. Ta làm tuyệt tình. Mọi người đều biết, nay đan điển ta đã phế. Hắn lợi dụng ngoại lực để tăng tu vi của mình, dùng cảnh giới cao hơn ta rất nhiều để quyết đấu với ta. Các người không thấy ta chắc chắn phải mất mạng sao? Diệp Huyền, Minh Phong là thiên tài của đan tông, tương lai rộng mở. Còn ngươi chỉ là một phế vật không có đan điền. Cho dù ngươi có thể luyện thể, nhưng chẳng bao lâu ngươi sẽ vì thiếu thốn tài nguyên mà dừng bước tại đây. Đừng tưởng ngươi còn có thể thể hiện tư chất thiên tài. Đừng tưởng ngươi còn có thể đoạt lại tất cả những gì mình từng có. Nói nhảm ít thôi. Không muốn đánh thì cút. Đừng tưởng ta còn như trước,
mà Thương Hoa thích ngọc với ngươi. Vậy hôm nay ta sẽ thắng ngươi trước, rồi đích thân đến cửa từ hôn. Chân kiếm Vũ Lạc Anh Quyết, lục phẩm đỉnh phong. Nàng ta vậy mà tu luyện ra lĩnh vực. Xem ra quán quân lần này chắc chắn là nàng ta rồi. Cùng là lục phẩm, sơ kỳ và đỉnh phong khác nhau một trời một vực. Từng là người được trời yêu ái nên rất kiêu ngạo. Đáng tiếc thay, thần kỹ Thương Chấn Thương Khung. Không, điều này không thể nào. Ngươi sao có thể dễ dàng phá hủy kiếm vũ của ta như vậy? Trước mặt sức mạnh tuyệt đối thì những thứ khác đều là vô dụng. Ta vẫn là ta. Các ngươi chỉ xứng làm nền cho ta càng thêm rực rỡ, nhưng không thể vượt qua ta. Mộ Dung Chỉ, hôm nay ta sẽ tự hôn đổ rác rưởi như ngươi. Còn chưa công bố kết quả sao? Tốt lắm, tốt lắm. Thiên tài quả nhiên là thiên tài. Ngươi thắng rồi. Giải thưởng là của ngươi. Hôm nay đại hội tỷ võ đến đây là kết thúc, giải tán. Giờ tin rồi chứ? Trưởng lão của Tiêu Giao môn cũng nói dung hợp hỏa trùng rất nguy hiểm. Ta khuyên ngươi đừng tùy tiện thử. Diệp Huyền, để đồ lại. Ta sẽ tha tội tử cho ngươi. Cho dù ngươi may mắn có được bảo vật thì đã sao? Giữ được bảo vật mới là vương đạo. Các ngươi có ý gì? Diệp Huyền thắng trận đấu, nhận thưởng là lẽ đương nhiên. Các ngươi làm vậy không sợ bị thiên hạ chê cười sao? Thiên hạ có chê cười hay không, bọn ta không biết. Nhưng ta biết, vào ngày này năm sau chính là ngày giỗ của các ngươi. Lão già các ngươi còn muốn cướp đồ của ta sao? Nằm mơ. Diệp Huyền, với thực lực của ba người bọn chúng, ngươi không thể nào chống lại được. Chạy mau, mặc kệ ta. Mạnh Vãn Thu, ngươi đừng có xen vào việc của người khác. Có thể bảo đảm Thần Vũ Tông của ngươi an toàn vô sự, nếu không ắt sẽ gặp đại họa. Mạnh Vãn Thu, hy vọng ngươi sẽ lựa chọn sáng suốt. Lũ già các ngươi, ta căn bản không để vào mắt. Phí của trời. Hai vị trưởng lão, nếu có thể giúp Đan Tông ta có được hỏa trùng, Đan Tông nguyện ý tặng hai vị trưởng lão mỗi một người một viên Thái Huyền đan, giúp hai vị tiến thêm một bước. Được. Lão già, trưởng này ta nhớ kỹ rồi. Thì đã sao? Hôm nay người chắc chắn phải mất mạng. Hỏa trùng này khó dung hợp quá, động cũng không động được. Chẳng lẽ ta thật sự sắp mất mạng rồi sao? Thái cực âm dương bàn, thể tu lục phẩm, hỏa trùng hoàn toàn dung hợp. Thông báo hệ thống, tỷ thí tông môn đạt hạng nhất, nhận được phần thưởng, cảnh giới tăng lên. Diệp Huyền, tất cả mọi người ở đây đều là đồ bỏ đi. Ngươi là tên nào ở đâu tới, dám ngông cuồng như vậy, không biết tốt xấu, dám công khai đắc tội với bọn ta, quá đáng lắm rồi. Đợi đại hội giám bảo kết thúc, ta nhất định phải dạy dỗ tên phế vật ba hoa trích chòi này. Khí phách thật đấy. Diệp Huyền, ngươi làm gì vậy? Ta vốn không muốn dính dáng đến mấy chuyện rắc rối của các thế gia các ngươi. Hôm nay ta lại muốn tham gia một chút. Ai hỏi ngươi chuyện này chứ? Công khai gây thù chuốc oán như vậy, mặc ra bọn ta làm sao mà sống nổi ở Vân Khê đại lục này. Yên tâm, từ hôm nay trở đi, mặc ra nhất định sẽ áp đảo quân hung. Thú vị đấy. Xem ra là những cổ thế gia chúng ta đều bế quan quá lâu rồi. Bây giờ ngay cả một tên tiện dân bình thường cũng không coi chúng ta ra gì.
Công Tôn huynh, lát nữa khi bóp mất mạng tên tiểu tử này, nhớ gọi ta nhé. Đã lâu rồi ta chưa được trải nghiệm cảm giác người khác quỳ trước mặt ta cầu xin tha thứ là như thế nào. Đủ rồi, chuyện chính quan trọng hơn. Chấp pháp đại nhân, Lăng Thất Công. Chắc hẳn mọi người đều đã nghe nói, mấy hôm trước chúng ta đã phát hiện ra một vùng đất phi thăng. Những trí bảo bên trong đều là thứ có thể thay đổi vận mệnh gia tộc của các vị. Hôm nay ta sẽ nguyên vẹn trình bày cho mọi người. Về phần mọi người có thể nhận được bao nhiêu thì phải xem sự an bài của số mệnh. Theo quy tắc, mỗi hộp gấm sẽ được đấu giá công khai. Ai trả giá cao hơn sẽ được. Nếu trực tiếp hô mở thì sẽ trực tiếp nhận được. Mở mỗi hộp gấm cần 500 vạn. Mọi hậu quả tự chịu. Tuy nhiên sau khi bắt đầu giám định bảo vật, bất kỳ ai cũng không được rời đi, nếu không tự gánh chịu hậu quả. Bây giờ bắt đầu giám định. Thế nào? Thiếu chủ, quả nhiên đây là di vật của cao thủ thiên ngoại giới. Ấn chú bao phủ nó quá mạnh, ta chỉ có thể nhìn thấy lờ mờ. Bên trong có linh lực dao động nhưng không nhìn rõ giá trị của nó. Quả nhiên, những thứ tốt đều đi kèm với rủi ro lớn. Chờ chút nữa, xem phản ứng của mọi người rồi quyết định. Đã nhìn rõ chưa? Thiếu chủ, tuy nhìn không rõ lắm, nhưng nhờ sự ban phước của ngài, đại khái có thể nhìn ra hình dạng của nó. Hình như là một viên linh dược. Lờ mờ thấy có vân đan xuất hiện. Nếu không có gì bất ngờ, chắc chỉ là một viên đan dược lục phẩm. Đan dược lục phẩm sao? Ra là vậy. Thanh Tuyết, sao rồi? Tỷ, không nhìn ra được. Ấn chú này quá mạnh. Ta chỉ thấy một vật màu đen. Vậy cũng không thể nào ước lượng giá trị của nó. Một vật màu đen. Vậy thôi đi. Mục tiêu lần này của chúng ta chắc chắn không phải là cái này. Nhỡ may đấu giá được, có thể sẽ bị lỗ. Mở. Chúc mừng Mặc Gia nhận được trí bảo đầu tiên. $500 vạn ta đã nhận. Sau khi hộp bảo vật được giải trừ ấn chú, tự nhiên sẽ dâng lên cho ngươi. Đồ ngu. Mặc Gia các ngươi đến đây để làm trò cười hay là đến để ném tiền? Từ khi giới đầu cổ được thành lập đến nay, Mặc Gia các ngươi vẫn là lần đầu tiên hào phóng như vậy. Gia Cát huynh, ta lại thấy Mặc Gia này phất lên rồi. Chỉ là 500 vạn thôi mà, ném đi cũng không tiếc. Diệp Huyền, ngươi có biết ngươi hô mở là trừ vào tiền của ta không? Bây giờ hối hận rồi. Thật đáng tiếc. Các ngươi sủa cái gì vậy? Sao các ngươi biết được cái hộp này chứa đồ không đáng 500 vạn? Đồ ăn mày hôi hám không biết nhìn hàng. Trong những dịp trọng đại như thế này, ngươi lần đầu đến đây sao? Phải. Vậy thì sao? Vậy thì đã sao? Những chiếc hộp gấm chưa mở như thế này, rủi ro là lớn nhất. Nhiều người đều ôm tâm lý may mắn, muốn lấy nhỏ thắng lớn, cuối cùng tán ra bại sản. Năm ngoái có một tông môn xếp hạng thứ 10, vì vậy mà trực tiếp xuống hạng thành gia tộc bình thường. Công Tôn Vũ Hiên, những điều ngươi nói bọn ta đều biết, không cần phải ở đây nói bóng nói gió. Hơn nữa, thứ này còn chưa mở ra, nhỡ đâu là một bảo vật thì sao? Ta khuyên các ngươi đừng nên ôm mộng tưởng gì đó nữa. Ngươi có ý gì? Thứ bên trong bọn ta đã nhìn rõ rồi. Chỉ là một viên linh đan lục phẩm, giá trị nhiều nhất cũng chỉ khoảng 100 vạn. Con cáo già Gia Cát này, hắn lại có thể nhìn thấy rõ ràng bảo vật bên trong. Cứ thế này, đống bảo vật chẳng phải đều thuộc về hắn hết sao? Quả không hổ danh là Gia Cát huynh. Kỳ môn độn giáp của nhà họ Gia Cát các ngươi quả nhiên bất phàm. Công Tôn huynh cũng không kém cạnh, nhưng lần này nhà họ Mặc chắc chắn sẽ lỗ to, không chừng còn ảnh hưởng đến toàn bộ nữa. Đây là hộp gấm thứ 2 của hôm nay. Bây giờ mở.
Xin chúc mừng nhà họ Mặc nhận được bảo vật thứ hai. Cũng như cũ, 500 vạn. Ta tự động trừ. Bảo vật, lát nữa sẽ chỉnh lên. Diệp Huyền, người bị điên sao? Diệp Huyền, ngươi có ý gì? Lần đầu là giả vờ, lần thứ hai này chính là cố ý. Hắn rõ ràng biết luật lệ, lại liên tục làm loạn, rõ ràng là đang hãm hại nhà họ Mặc các ngươi. Ta khuyên các ngươi nên điều tra kỹ lai lịch của người này. Không chừng chính là kẻ thù phái tới làm gián điệp. Mặc đại tiểu thư, người băng thanh ngọc khiết như vậy, đừng có rước sói vào nhà, bị ăn sạch sẽ đấy. Cầm miệng. Giả vờ thanh cao cái gì chứ? Thanh Ti muội muội, tên tiểu nhân tâm thuật bất chính này, các người thật sự phải đề phòng. Đạo lý ngàn dặm đê bị hủy bởi tổ kiến thì không cần ta phải nói nhiều nữa. Chuyện này ta tự có chừng mực, không cần Gia Cát huynh phải nhọc lòng. Ngươi tin tưởng ta là đúng rồi. Tâm thuật bất chính, kẻ đã làm hại ngươi ở Na Lan Quốc hôm đó chính là Gia Cát Kính này. Tiểu tử, có vài lời không thể nói bừa, nếu không người mất mạng cũng không biết là mất mạng như thế nào đâu. Diệp Huyền ta từ nhỏ đến lớn chưa từng bị dọa sợ, không giống như ngươi, kẻ bại hoại chỉ biết hạ xuân dược với nữ nhân, còn dám dạy đời ta sao? Cái gì? Hạ xuân dược? Thủ đoạn đê tiện, hèn hạ như vậy, không ngờ lại là do Gia Cát huynh làm ra. Vớ vẩn. Diệp Huyền, từ nhỏ đến lớn, ngươi là kẻ đầu tiên dám trêu chọc ta, nhưng ngươi cũng là kẻ cuối cùng. Sau khi phiên đấu giá kết thúc, ngươi chắc chắn phải mất mạng. Đồ ngu. Hôm đó ở Na Lan Quốc, người hại ta thật sự là Gia Cát Kính sao? Chuyện này ngươi có thể đi điều tra. Gia ngươi đã giao phó người cho ta, ta đương nhiên phải bảo vệ ngươi, tuyệt đối sẽ không lừa ngươi. Chư vị, trước khi bảo vật thứ ba được mở ra, chúng ta hãy xem qua bảo vật đầu tiên mà Mặc gia thu được. Một viên đan dược lục phẩm. Đan dược lục phẩm. Ta nhìn hình thức, giá trị tối đa cũng chỉ 100 vạn, có thể chỉ đáng 50 vạn thôi. Mặc đại tiểu thư, lần này các ngươi lỗ to rồi. Thật làm ta buồn cười quá đi mất. Bỏ ra 500 vạn chỉ để mua thứ này. Nếu là ta sẽ tìm một nơi vắng vẻ, tự kết liễu cho xong. Quả nhiên chỉ là đan dược lục phẩm sao? Diệp Huyền, người thật sự đang giúp ta sao? Gia Cát Kính vừa rồi rõ ràng đang giúp chúng ta. Hắn ta là người hạ dược ta sao? Diệp Huyền, người hại bọn ta mất 500 vạn. Người đã làm lỡ đại sự của chúng ta. Tuyết Nhi, hay là thế này, nàng đồng ý gả cho ta, ta có thể miễn cưỡng bỏ ra 200 vạn mua viên đan dược này để nàng giảm bớt tổn thất. Thế nào? Diệp Huyền, đều tại ngươi. Nếu ngươi khiến 2 tỷ muội bọn ta mất mặt, lát nữa sau khi đại hội giám bảo kết thúc, ta nhất định sẽ cho ngươi đẹp mặt. Quả nhiên nhan sắc và trí tuệ không thể song hành. Diệp Huyền, ngươi làm gì vậy? Đan dược bị hủy thì càng không đáng giá. Sao hả? Đã xấu hổ đến mức giận dữ, đập nát đan dược rồi sao? Trên thế gian này làm gì có chuyện bánh từ trên trời rơi xuống, muốn dựa vào vận may để làm giàu. Thật ngây thơ. Khoan đã, hình như có thứ gì đó. Cái này, đây chẳng lẽ là... Đây là đan linh. Sao có thể? Đây lại là đan linh trong truyền thuyết. Đồ vô dụng. Bảo vật cực phẩm như vậy mà cũng không nhận ra. Người bị mù rồi sao? Người điên rồi sao? Đan linh sánh ngang cao thủ cửu phẩm, tay người chẳng lẽ không cần nữa sao? Một kẻ gặp vận may gì đó, lại chưa từng thấy sự đời, chỉ là tên ngốc mà thôi. Đan linh trong truyền thuyết cũng dám tay không bắt lấy. Chấp pháp đại nhân, nếu tên ngốc này không thu được đan linh này, có phải là kẻ có năng lực được sở hữu rồi chứ? Đó là lẽ tất nhiên. Nếu Mặc gia không thu phục được, chúng ta ở đây đều có quyền thu phục. Nhưng mà
Thương hội chúng tôi có quyền ưu tiên bắt giữ. Nếu chúng tôi có được, sẽ lại đem ra đấu giá 2.000 vạn. Giá cao thì sẽ có được. Thu cho ta. Cầm lấy. May mà linh đan này chưa sinh ra được trí tuệ. Nếu không hôm nay thật sự bỏ mạng ở đây rồi. Đế đan thần cấp có thể cho ngươi trực tiếp đột phá thiên kiếp, giúp ngươi đạt tới thất phẩm đỉnh phong. Chuyện tránh được thiên kiếp là thật sao? Không sai. Coi như ngươi may mắn. Phế vật. Còn ngây ra đó làm gì? Cầm lấy đi. Thật là nữ nhân chưa thấy sự đời. Diệp Huyền ca ca, huynh thật đẹp trai. Quả nhiên anh hùng xuất thiếu niên. Vị tiểu huynh đệ này, cực phẩm đế đan này, huynh có nguyện ý bán cho thương hội chúng tôi không? Chúng tôi nguyện ý trả giá 2.000 vạn. 2.000 vạn. Tỷ, chúng ta phát tài rồi. Vậy mà đáng giá 2.000 vạn. Lãi dòng 1.500 vạn. Đối với chúng ta, tiếp theo quả thật là trợ giúp rất lớn. Nhưng mà cực phẩm đế đan này cũng là thứ khó gặp. 3.000 vạn. Được. Thành giao. Trời ơi, báo giá thấp rồi. Thành giao. Giám bảo đại hội mới chỉ bắt đầu. Các người bất quá chỉ là vận may tốt một chút mà thôi. Có gì mà phải ngạo mạn. Đúng vậy. Một viên đan dược có đan linh cũng có thể bán được. Bộ dạng chưa từng thấy tiền. Các người đây là ăn không được nho thì nói nho chua sao? Ăn không được nho, không ăn được nho nói nho chua. Văn hay. Vài chữ đơn giản có thể khái quát một câu nói sống động như vậy. Không ngờ ngươi lại am hiểu văn hóa đến như vậy. Không đơn giản, không tầm thường. Tiểu Tuyết, muội muốn nói là bụng chứa sách vở, khí chất tựa hoa phải không? Bụng chứa sách vở, khí chất tựa hoa. Huynh nói đúng. Không ăn được nho nói nho chua. Không ngờ ngươi lại có chút văn vẻ đấy chứ. Tài hoa. Các ngươi đều là lũ mù chữ. Đúng là đồ quê mùa. Văn vẻ thì ăn được sao? Tiền mới là vương đạo. Có tí văn hóa đã. Tự mãn. Lát nữa sẽ có lúc ngươi quỳ xuống xin tha. Gia Cát lão huynh, có khả năng nào? Ngươi muốn nói là đắc ý. Ngươi dám sửa lời ta. Chán sống rồi. Được rồi. Đây là cổ vật hành, không phải đại hội văn hào, cũng không phải võ đài. Mọi người yên lặng. Bây giờ ta sẽ mở bảo hộp thứ 3. Mở. Tên nhóc này, ngươi cố ý phải không? Ngươi như vậy còn để bọn ta giám định bảo vật nữa không? Chấp pháp đại nhân, tên nhóc này cố tình đến quấy rối. Ta đề nghị trực tiếp trục xuất hắn ra ngoài. Vị tiểu huynh đệ này, ngươi cứ luôn mở mà không nhìn. Tuy không vi phạm quy tắc, nhưng đối với những người khác có phải là bất công không? Bất công? Sao lại nói vậy? Đây là đại hội giám định bảo vật. Cẩm hộp vừa lấy ra ngươi đã hô mở. Chúng ta ở đây nhiều người như vậy còn chưa kịp nhìn đã bị người mua mất rồi. Ngươi hiểu giám định bảo vật, ngươi có thể phân biệt tốt xấu sao? Huống hồ cứ để hắn hô lên như vậy. Hôm nay mọi người e rằng không có cơ hội cạnh tranh công bằng. Ta tin đây cũng là cảnh tượng mà cổ vật hành các ngươi không muốn thấy đâu. Đúng thế. Cứ tiếp tục như vậy sao hả? Có bản lĩnh thì cũng dám hô mở đi. Các ngươi không có bản lĩnh cũng chẳng gan dạ. Ở đây nổi điên vô ích làm gì? Hơn nữa chấp pháp đại nhân, ngài nói một đằng làm một nẻo, tự mình đặt ra quy tắc lại tự mình lật đổ. E rằng cổ vật hành của ngài sớm muộn gì cũng phải đóng cửa. Chuyện này, chấp pháp đại nhân, chúng ta ở đây nhiều người như vậy đều có thể làm chứng cho ngươi. Các ngươi không tùy ý thay đổi quy tắc. Ta không tin thiên hạ này lại đều tin lời gièm pha của hắn. Được, vậy thì cứ theo quy tắc trước đó. Khoan đã. Mỗi cẩm hộp đều được đấu giá công khai. Hô mở trực tiếp là có được ngay. Hô mở trực tiếp là có được ngay. Hô mở trực tiếp. Thôi được rồi. Hô mở trực tiếp là có được ngay. Hô mở trực tiếp là có được ngay.
Âm thanh cũng tắt đi. Hô mở trực tiếp là có được ngay. Chấp pháp đại nhân, nếu ngươi còn muốn thay đổi quy tắc, ta không ngại đem những hình ảnh này để ở trên không trung Vân Khê Đại Lục phát sóng nửa tháng. Cổ vật hành có thể mở tiếp hay không thì dựa vào quyết định của ngài đấy. Tiểu huynh đệ, ta vừa rồi muốn nói là cứ theo quy tắc trước đó mà làm. Được, vậy chúng ta tiếp tục. Bảo bối này, kẻ có năng lực sẽ có được. Có gan dạ cũng là một phần của năng lực. Nếu các ngươi không phục thì cứ việc nói thẳng ra. Tiểu tử, ngươi có biết làm vậy sẽ có hậu quả gì không? Ta đã nói rồi mà. Tất cả các ngươi ở đây đều là rác rưởi. Chẳng lẽ ngoài mù mắt ra còn biết tai nữa sao? Ngươi cái gì mà ngươi? Ngầu quá. Những gì ta làm đều theo đúng quy tắc. Nếu các ngươi cho rằng ta phá vỡ quy tắc thì chứng tỏ sức mạnh của ta vượt trội hơn các ngươi. Người không phạm ta, ta không phạm người. Mong rằng chư vị hãy tự lo cho mình. Chấp pháp đại nhân, chúng ta tiếp tục thôi. Được. Tiếp theo mở bảo hộp thứ 4. Mở. Thứ 5. Mở. Ngươi. Thứ 6. Thế nào? Ngươi nhìn rõ chưa? Ta nhìn thấy rồi. Mở. Mở. Gia Cát Kính đại ca, huynh nhìn rõ chưa? Dĩ nhiên. May mà ta phản ứng nhanh, nếu không lại bỏ lỡ một bảo vật. Gấp cái gì? Bổn công tử có tranh với người đâu. Cho hỏi, nhà sĩ ở đâu? Khốn kiếp. Ra khỏi cửa rẽ trái. Bên trong là thứ gì? Thiếu chủ, bên trong là một quyển trục. Rất có thể là thứ mà chúng ta đang tìm. Nhanh lên, chấp pháp đại nhân, ta muốn xem bảo vật của ta. Được, giải phong ấn cho hắn. Làm tốt lắm. Khi trở về tông môn, ta nhất định sẽ hậu tạ ngươi. Đa tạ thiếu chủ, chúc mừng Gia Cát gia đã có được thiên giai công pháp. Sao có thể? Thiên giai công pháp? Chẳng lẽ Gia Cát Kính thật sự lấy được rồi? Thật là không tốn chút công sức nào. Không lẽ thật sự bị Gia Cát gia cướp mất rồi? Diệp Huyền không lẽ toàn đoán mò, cướp liền 5 món bí bảo, còn 4 món nữa không biết là thứ gì. Kiếm được 2.000 vạn, không lẽ lại thua hết sao? Vận may rốt cuộc chỉ là thứ yếu, sức mạnh mới là chính đạo. Chí tôn phần canh đại pháp. Học được công pháp này, vạn vật đều có thể nấu. Đầu bếp tài giỏi có thể nấu cơm mà không cần gạo. Chúc mừng thân bếp Gia Cát. Thứ vô dụng. Thứ 7. Mở. Thứ 8. Mở. Thứ 9. Mở. Thứ 10. Mở. Thứ 11. Mở. Thứ 29. Mở. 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 Món cuối cùng. Món này là thứ tốt. Mở. Tất cả đều là của hắn. Mệt quá. Hủy diệt đi. Diệp Huyền, ngươi tưởng đang mở túi mù sao? Tổng cộng 30 cái hộp gấm, ngươi tự mở 16 cái. Ngươi rốt cuộc có nắm chắc không vậy? Yên tâm đi, Diệp Huyền ta làm việc luôn luôn rất ổn. Diệp Huyền, ta nhất định sẽ không để ngươi nhìn thấy mặt trời ngày mai. Ta không tin. 16 cái của ngươi đều là bảo vật. Huống chi, cho dù là bảo vật thì đã sao? Có thể giữ được những bảo vật này mới là vương đạo. Diệp Huyền, để đổi lại sẽ chừa cho ngươi con đường sống. Cho dù ngươi vận may tốt, có được bảo vật thì đã sao? Giữ được bảo vật mới là vương đạo. Gia Cát Kính, hy vọng ngươi tự lo liệu cho tốt. Nếu không... Được rồi, phần hộp gấm đã kết thúc rồi. Bảo vật tiếp theo này
chắc hẳn mọi người đều sẽ cảm thấy hứng thú. Đây là... Chư vị, chắc hẳn đây chính là mục đích mọi người đến đây hôm nay. Tiên pháp Phong hậu kỳ môn. Mở. Ta hô mở rồi. Công pháp này, khi chúng tôi phát hiện ra thì đã được giải phong ấn, cho nên chỉ có thể đấu giá công khai. Theo quy tắc của cổ vật hành chúng tôi, có thể định giá bán. Chân bảo hiếm có, ưu tiên đổi. Giá cao thì sẽ có được. Giá khởi điểm 1.000 vạn. Bây giờ bắt đầu đấu giá. Chư vị, Phong hậu kỳ môn này chính là công pháp chí cao của Gia Cát gia chúng tôi. Vẫn mong chư vị nể mặt ta một chút. Ta ra 5.000 vạn. Gia Cát huynh, xin thứ cho tại hạ mạo phạm. Công pháp này, gia tộc nào có được đều sẽ lên như diều gặp gió. Ta ra giá 5.100 vạn. 5.500 vạn. Ta ra 6.000 vạn. Tiêu rồi. Đây mới là thứ Mặc gia chúng ta muốn có nhất. Bây giờ chúng ta không đủ tiền, còn tranh với bọn họ thế nào nữa? Diệp Huyền, làm sao bây giờ? Chúng ta đã hết tiền rồi. Chỉ cần có được quyển công pháp này, ai cũng có thể trở thành gia tộc đứng đầu Vân Khê đại lục. Phải đó, nếu không phải Mặc gia chúng ta có được, hai chị em chúng ta sắp trở thành đồ chơi của đám công tử bột này rồi. Không phải chỉ là một quyển bí tịch tiên pháp thôi sao? Ta có cách, ngươi có cách gì? Bây giờ chúng ta đã hết tiền rồi. Những thứ người mua vẫn chưa có kết quả thẩm định. Đợi tiền về, cho dù nó rất đáng giá, nhưng tiên pháp đã bị bọn họ mua mất rồi. Thôi được rồi, đã quan trọng như vậy, ta sẽ mua cho ngươi. Ta ra giá 7.000 vạn. Đến lúc nào rồi? Ngươi còn đùa nữa. Chúng ta hết tiền rồi. Ngồi yên, cứ nhìn là được. Tin tôi đi. Ngươi là cái thá gì, dám tranh đồ với Gia Cát Kính ta? Ta là cha ngươi. Ngươi, chấp pháp đại nhân, Mặc ra bọn họ bây giờ hoàn toàn không thể nào lấy ra nhiều tiền như vậy. Bây giờ hoàn toàn chỉ là đang hét giá. Theo quy củ của cổ vật hành, bọn họ bây giờ nên bị đuổi ra ngoài rồi cắt lưỡi. Đúng, phế hắn đi. Tên này tâm thuật bất chính, đầu óc toàn tà đạo, bây giờ lại ở đây ảnh hưởng đến trật tự. Tội không thể tha thứ. Chấp pháp đại nhân, ngài phải cho chúng tôi, các gia tộc một lời giải thích. Nếu không, cổ vật hành này của ngài e là danh tiếng sẽ bị hủy hoại. Tiểu tử, nể tình Mặc ra các ngươi, lần này ta có thể tha cho ngươi một lần, nhưng nếu tái phạm, cũng đừng trách ta không khách khí. Đây là tuyệt thế đế đan. Bây giờ ta có tư cách lấy phong hậu kỳ môn này chứ? Diệp Huyền huynh đệ, đương nhiên huynh có tư cách cạnh tranh. Sao có thể? Hắn lại có tuyệt thế đế đan. Giả, chắc chắn là giả. Vô lễ, dám nghi ngờ năng lực của ta sao? Ta còn không phân biệt được thật giả nữa hay sao? Không có, chấp pháp đại nhân, tiếp tục đấu giá. Tiên thuật này nhà Gia Cát ta nhất định phải có được. Ta đặt 200 vạn. Tuyệt thế đế đan. Thằng nhãi này rốt cuộc là có lai lịch gì? Được, ta ra 300 vạn, cộng thêm một bộ linh mạch cực phẩm. Quả nhiên là Gia Cát huynh, thật là ra tay hào phóng. Công tôn gia ta thật sự không sánh bằng. Xem ra phong hậu kỳ môn này, Gia Cát huynh tối nay thế nào cũng phải có được. Ngươi lấy gì mà đấu với ta? Ngươi lại có tư cách gì tranh đồ với Gia Cát Kính ta? Sau hôm nay, ta nhất định phải lấy mạng ngươi. Dùng đan này chắc chắn sẽ đạt đến cảnh giới thử phẩm. Thiên địa pháp tắc. Đây thật sự là đế tiên đan. Thành giao. Chúc mừng Mặc gia có được chí bảo. Tiểu tử, ta phải lấy mạng ngươi.
một quyển thiên giai công pháp, 2 linh mạch cực phẩm, một món thiên giai binh khí, 10 giọt tinh huyết thượng cổ thần thú, còn có bảo vật thu mua được từ cổ vật hành 500 vạn trong cẩm hộp, còn có phong hậu kỳ môn. Diệp Huyền, huynh quá ngầu. Diệp Huyền ta, hễ nói là làm. Ta nói mặc ra các người áp đảo quân hùng, thì nhất định sẽ cho mặc ra các ngươi áp đảo quân hùng. Mặc Thanh Tuyết ta, quả nhiên không nhìn lầm người. Tỷ tỷ, tỷ nhặt được bảo bối rồi. Tỷ không cần, ta sẽ cướp mất đấy. Đồ nha đầu đáng ghét, nói gì đó, thật vô sỉ. Đứng lại. Chúc mừng ba vị. Lần này ta được một bộ tiền rồi. Cảm ơn. Lời chúc mừng của ngươi, bọn ta nhận. Ngươi có thể đi rồi. Sao được chứ? Tuyết Nhi, ngươi xem ta những năm này vì theo đuổi ngươi đã cho mặc ra các ngươi không ít chỗ tốt. Bây giờ, nếu ngươi đã chọn người khác, vậy những chỗ tốt này có phải cũng nên trả lại cho ta không? Công tôn Vũ Hiên, mỗi lần ngươi đến đưa lễ, ta đều nghiêm khắc từ chối. Là chính ngươi mặt dày mày dạn để ở cửa nhà ta, quay người bỏ đi. Những thứ rác rưởi này ta đều để trong kho. Ngươi mau chóng lấy hết đi. Được thôi. Nhưng những bảo bối này đều giá trị liên thành, bị mặc ra các ngươi chiếm giữ bao nhiêu năm nay, có phải nên trả thêm chút lãi không? Công tôn Vũ Hiên, ngươi đừng quá đáng. Ta quá đáng? Ta nào có quá đáng như mấy kẻ ti tiện giống các ngươi. Nếu không muốn giữ thể diện thì đừng có giữ. Tên ăn mày thối, muốn đánh lén lão tử, ta lấy mạng ngươi. Sao có thể? Hắn rất mạnh. Thể tu. Sao có thể? Lục phẩm thể tu đỉnh phong. Gia Cát Hồ Ly còn không cứu ta. Mặc Thanh Ti, giao phong hậu kỳ môn ra. Khuyên ngươi bỏ ý định đó đi. Ta tuyệt đối không thể giao cho ngươi. Ta đã cho các ngươi cơ hội. Nếu các ngươi không biết trân trọng, vậy kết cục của ngươi chỉ có thể thảm hơn Diệp Huyền. Gia Cát huynh, Mặc Thanh Tuyết này giao cho ta. Còn Mặc Thanh Ti này, đây chính là người đại ca ngươi để ý. Đừng nhắc đến Gia Cát Tần Thương với ta. Từ nhỏ đến lớn, hắn cái gì cũng hơn ta. Tất cả mọi người đều cho rằng ta không bằng hắn. Bây giờ vất vả lắm mới gặp được một tiên thiên linh thể. Tại sao nữ nhân hắn để ý, ta lại phải nhường cho hắn? Đợi ta có được nữ nhân này, thiên hạ này chính là của Gia Cát Kính ta. Đến lúc đó xem ai dám không phục. Phải, Gia Cát huynh nói đúng. Gia Cát Kính, ngươi ở Na Lan Quốc, thật sự là ngươi. Ngươi một kẻ sắp mất mạng, ta cũng không ngại nói cho ngươi biết. Đúng vậy, chính là ta. Ngươi chính là chìa khóa để ta vượt qua Gia Cát Tần Thương. Công tôn Vũ Hiên, ngươi đừng làm loạn. Ông nội ta nhất định sẽ lấy mạng ngươi. Mặc ra sắp không còn nữa. Ta khuyên ngươi ngoan ngoãn theo ta. Ta có thể cân nhắc nói giúp với Gia Cát huynh tha cho ngươi. Xấu xí lại hay làm trò. Ngươi vẫn còn sống. Nhờ phúc của hai vị, ta đã thăng lên thất phẩm, ngươi lại đột phá thất phẩm. Đừng làm loạn. Gia Cát gia ta chính là đệ nhất thế gia Vân Khê Đại Lục. Ta mặc kệ ngươi là đệ nhất Vân Khê Đại Lục gì đó. Ta đã nói rồi, ta ghét nhất loại đàn ông bắt nạt phụ nữ. Được lắm, tên ăn mày thối tha, chuẩn bị đón nhận cơn thịnh nộ của Gia Cát gia ta đi. Cơn thịnh nộ. Ngươi bất quá chỉ là một tên bị Gia Cát gia vứt bỏ mà thôi. Gia Cát Kính ta còn chưa đến lượt, ngươi khinh miệt, còn không mau cút. Lại không cút thì đừng hòng đi được. Mấy cái tát này hãy nhớ kỹ cho ta. Ngươi nhìn cái bộ dạng vô dụng của ngươi kia. Lão tử lười động thủ đánh ngươi. Đừng lại đây. Về sau đừng xuất hiện trước mặt ta nữa. Còn nữa, đừng quấy rầy Tiểu Tuyết nữa. Nghe rõ chưa? Được. Đứng lại. Diệp đại ca còn gì dặn dò, ta thả ngươi đi như vậy, không có gì cảm tạ ta sao? Đúng. Trong này là toàn bộ gia sản của ta, tổng giá trị 5.000 vạn. Còn không mau cút.
Được. Diệp Huyền, thư viện này không giống bên ngoài. Nơi đây có quy tắc riêng. Tất cả mọi người đều phải làm theo quy tắc hành sự. Nếu vi phạm, cho dù là viện trưởng cũng sẽ bị chế tài. Người nhất định phải ghi nhớ kỹ, yên tâm đi. Tối qua ta đã khắc ghi viện quy trong lòng. Tuyệt đối không làm chuyện trái với viện quy. Hoành trưởng lão, Diệp Huyền, ngươi đến làm gì? Ta đến làm thủ tục nhập học. Lúc trước là ta nói không đủ rõ ràng. Ngươi đã bị hủy bỏ tư cách nhập học rồi. Mau chóng rời đi. Ta hiện là học trò của Nam Kiều đạo sư. Vớ vẩn. Nam Kiều đạo sư chính là một trong 3 vị đạo sư của thư viện. Còn lằng nhằng nữa thì đừng trách ta không khách khí với ngươi. Hoành trưởng lão, ta kính trọng ngài là bậc trưởng bối, cho nên đối với ngài lễ phép cung kính. Ta nói, ta là học trò của Nam Kiều đạo sư, ngài không điều tra rõ ràng, đã vội vàng kết luận, nói năng bừa bãi. E là có chút quá mức cẩu thả rồi. Hơn nữa, cho dù ta không phải, chẳng lẽ ta cũng không thể tham gia kỳ thi nhập học hôm nay sao? Được thôi. Ngươi nói ngươi là học trò của Nam Kiều đạo sư, có tín vật của nàng ta không? Nam Kiều đạo sư chưa từng đưa ta tín vật gì. Tiểu tử, ngươi coi thư viện ta là cái gì? Ở đây nói năng hàm hồ. Có tin, bây giờ ta bắt ngươi giao cho thư viện xử lý không? Ta đã nói rồi, Nam Kiều đạo sư chưa từng đưa ta tín vật gì. Ta có phải hay không? Các ngươi hỏi một câu là biết ngay, vô lễ. Ngươi xem sư phụ Nam Kiều là cái gì? Nếu ai ai cũng như ngươi đều nói là học trò của nàng, chẳng lẽ chúng ta đều phải từng người đi hỏi sao? Ta thấy ngươi hoàn toàn là lười biếng gian xảo. Ta thấy ngươi chính là cố ý lừa ta, lấy tín vật gì đó làm lý do. Lão già, Diệp Huyền, đừng manh động. Quả thực có tín vật. Nếu ngươi thật sự là thể tu, thư viện ta tất nhiên sẽ tiếp nhận ngươi. Chán sống rồi. Diệp Huyền, thể tu cái khỉ gì? Lão phu chỉ dùng 2 phần lực đạo đã đánh ngươi thành ra thế này, thật mất mặt. Cầm lấy mà chữa bệnh. Ngươi dám phế đan điền của ta? Diệp Huyền, huynh đang làm gì vậy? Huynh đã hứa với ta sẽ không phạm luật mà. Bây giờ đánh trọng thương trưởng lão, huynh sẽ bị đuổi khỏi thư viện đó. Ta không quan tâm hắn là ai. Bắt nạt ta thì còn được, nhưng sỉ nhục cô thì không được. Hắn sợ ta bị bắt nạt sao? Diệp Huyền, ngươi gây họa lớn rồi. Sư phụ, ngươi còn biết ta là sư phụ ngươi sao? Thanh Ti, con vào thư viện trước đi. Vâng. Phòng vệ chính đáng. Đúng, là hắn làm. Sư phụ, người xem, ta gãy mấy cái xương sườn, nội tạng đều bị thương rồi. Bớt giở trò đi. Không quá 3 ngày, ta nhất định sẽ thăng lên bát phẩm. Đến lúc đó, cùng cấp bậc thì không có đối thủ, vượt 1 cấp ta sẽ nghiền nát, có đủ sức chiến đấu. Rốt cuộc là có ý gì? Có gì thì cứ nói thẳng. Trong 10 năm đại hội, ta không có đối thủ. Bọn họ tùy ý, dám ở Lan Đình thư viện ra tay đánh người,
Chán sống rồi. Cút cho bà. Nam Kiều lão sư. Hắn ra tay đánh trọng thương trưởng lão thư viện. Đây chính là tội tử. Ngươi chắc chắn muốn bao che hắn sao? Ai nói ta muốn bao che hắn? Chẳng lẽ chỉ cho phép người khác ra tay làm đệ tử ta bị thương, không cho phép đệ tử ta tự vệ chính đáng sao? Cái này gọi là tự vệ chính đáng. Hắn ta suýt nữa thì đánh mất mạng người rồi. Đúng vậy. Nam Kiều lão sư, cô có thấy sự việc xảy ra không? Tất nhiên là không. Nếu đã như vậy, vậy xin Nam Kiều lão sư lui sang một bên. Ta muốn đưa hắn đến chấp pháp đường, nghe theo sự phân xử. Từ từ. Người tự nói đi. Hai vị đại ca, vừa rồi hai vị cũng ở hiện trường. Ta hỏi các vị, có phải Hoành trưởng lão ra tay trước không? Quả thật là vậy. Chỉ có điều, người xem, rõ ràng là hắn ra tay trước. Không phải, ngươi. Phản khách thành chủ, mặt dày mai dạn, kích hoạt thành tựu, thân xác này không cần cũng được. Thưởng thiên giai công pháp, hồn lìa khỏi xác. Hồn phách bất diệt, chính là bất tử. Nghe ngươi chào phúng, đúng là chí mạng thật. Ta có chỗ nào mặt dày chứ? Ta đưa đệ tử của ta đi trước. Chỗ này các ngươi xử lý đi. Tiểu Nam, sư phụ thật sự đã làm hư ngươi rồi. Viện trưởng đại nhân, viện trưởng đại nhân. Diệp Huyền, sư phụ đây e là không bảo vệ được ngươi rồi. Không sao, ta tự có cách. Lão sư, ta tự làm tự chịu. Để ta nói với viện trưởng đại nhân. Tiểu tử được lắm, khá ngay thẳng. Viện trưởng, có thể dành chút thời gian để trò chuyện không? Đây là cực phẩm linh căn. Tiểu tử ngươi, đây là muốn hối lộ ta sao? Vốn tưởng ngươi là một chính nhân quân tử. Nhưng tiểu tử ngươi, viện trưởng, ta có thể dẫn dắt học viện tham gia đại hội 10 năm, đảm bảo đoạt quán quân. Tiểu tử, ngươi có biết tham gia đại hội 10 năm đều là những thiên tài đỉnh cấp của các thế giới trong vạn pháp vũ trụ. Trước đây thư viện chúng ta cũng đều là những sự tồn tại để lót đường. Cuộc thi lần này, ngươi dựa vào cái gì? Ta sắp đột phá Thái Huyền cảnh. Lần đầu tiên thấy trước mặt ta mà vẫn có thể tự tin như vậy. Cũng được, lão phu sẽ thành toàn cho ngươi lần này. Không yêu cầu ngươi đoạt quán quân, chỉ cần ngươi có mặt trong 10 người đứng đầu. Chuyện hôm nay sẽ coi như ngươi lập công chuộc tội. Được đấy. Đại trượng phu một lời đã nói ra, 4 ngựa khó đuổi. Viện trưởng, hôm nay quả thật là Hoành trưởng lão ra tay trước. Hơn nữa còn sỉ nhục vị hôn thê của ta. Đệ tử quả thật là tự vệ chính đáng. Thì ra là vậy. Chuyện hôm nay quả thực là Diệp Huyền tự vệ chính đáng. Ngươi đưa Hoành trưởng lão xuống trị thương đi. Vâng. Vậy là xong rồi sao? Quyết định của vi sư, khi nào đến lượt ngươi chất vấn? Còn không mau cút với đệ tử của ngươi đi. Vâng, lão sư. Bẩm thiếu chủ, Hoành trưởng lão không thể ngăn được Diệp Huyền, để hắn tiến vào thư viện. Kế hoạch của chúng ta sau này chẳng phải khó mà thực hiện được sao? Cũng tốt. Đã đến thì cứ an tâm. Để hắn vào thư viện liền có sự che chở của học viện. Vậy thì sau này chúng ta muốn triệt để trừ khử hắn chẳng phải càng khó khăn hơn sao? Giúp ta lan truyền tin tức ra ngoài. Cứ nói Diệp Huyền cùng Mặc Thanh Ti sống chung một phủ đệ. Tin đồn chắc chắn sẽ càng lan rộng. Đến lúc đó sẽ biến thành Diệp Huyền và Mặc Thanh Ti sống chung. Ta đoán có một tên ngốc nhất định sẽ đi tìm Diệp Huyền gây sự. Quả là mượn đao lấy mạng người. Thiếu chủ anh minh. Lão sư, chẳng lẽ người áp dụng quy tắc ngầm với ta sao? Mơ đẹp đấy. Tự bôi thuốc đi.
Thì ra là lão sư đưa thuốc cho ta. Ta còn tưởng người muốn song tu với ta chứ. Cái gì? Nghĩ gì vậy? Ta là lão sư của ngươi. Đẹp không? Đẹp. Tiểu tử, phải nói là ngươi rất có sức hút với nữ nhân. Đợi đến khi thân phận thương thể đồng tu của ngươi bị bại lộ, e là sẽ có vô số nữ tử bị ngươi mê hoặc đến thần hồn điên đảo. Ta không hứng thú với những thứ đó, bởi vì ta có vị hôn thê, Diệp Huyền. Lần này ta đến, còn có một chuyện muốn nói cho ngươi biết. Mấy ngày kế tiếp, ngươi có thể sẽ gặp rắc rối. Có phải có người cố ý nhắm vào ta không? Ngươi biết sao? Khí tức của người này rất quen thuộc, rất giỏi che giấu bản thân. Tuy ta không cảm nhận được hắn rốt cuộc là ai, nhưng Hoành trưởng lão chắc chắn là bị hắn lợi dụng. Ngươi cũng khá thông minh. Nhưng mà ta nghe có lời đồn nói ngươi và Thanh Ti sống chung rồi. Ngươi phải biết, với thể chất và thiên phú của Thanh Ti, ngươi đã ở trong tâm bão rồi. Ngươi, Diệp Huyền, cút ra đây cho lão tử. Diệp Huyền, người này thiên phú cực cao, còn là Thái Huyền cảnh sơ kỳ. Những linh tu kia đều không phải đối thủ của hắn. Hay là tránh mặt hắn trước đi, đợi người đột phá rồi hãy đối đầu trực diện với hắn. Hôm nay nếu ta không ra tay, mọi người đều sẽ nghĩ ta dễ bị bắt nạt. Sẽ có người không ngừng đến quấy rầy ta. Ta mặc kệ hắn là ai, xử hắn, đánh một quyền cho ra trò, tránh được trăm quyền tới. Thằng nhóc này thảo nào có thể hấp dẫn được Thanh Ti. Viện trưởng, tâm tính tên này không tồi, thiên phú cũng không tồi, là đại tài, chỉ là hay thích ra vẻ khuôn vặt thôi. Linh mạch cực phẩm. Viện trưởng đây là cho ta sao? Làm ta ngại quá đi mất. Lão tử là để ngươi xem. Đây là thằng nhóc đó hối lộ ta. Cái gì? Hối lộ? Thằng nhóc này cũng khá lắm tiền. Như đó tiền mà không hiếu kính sư phụ, lại đi hiếu kính sư gia. Thằng nhãi này cũng láu cá thật. Xem lão nương dạy dỗ nó thế nào. Đây là trọng điểm sao? Ngươi đừng có giả ngu với ta. Ý ta là bảo ngươi dạy dỗ nó nhiều hơn, dẫn nó đi theo chính đạo. Một mầm non tốt, đừng có lãng phí. Vâng, sư phụ. Tuổi trẻ bồng bột, tự tin là tốt. Tự tin mù quáng, vậy thì có vấn đề rồi. Hy vọng lần này nó có thể nhớ lâu hơn một chút. Viện trưởng, thiên phú của Diệp Huyền không chỉ có vậy. Viện trưởng, đến lúc đó tự mình xem là được. Diệp Huyền, còn không mau ra đây nộp mạng. Là ai vô lễ như vậy, sủa bậy như chó? Ngươi chính là Diệp Huyền? Chính là ta. Người này chính là Diệp Huyền mới đến sao? Phải, vừa nhập học đã đắc tội trưởng lão. Những ngày sau này e là không dễ sống rồi. Còn sau này cái gì nữa? Nghe nói Diệp Huyền này và Mặc Thanh Ti lén lút cưới chạy bầu. Tức là ngươi và Thanh Ti sống chung. Xem ra ngươi ngầm thừa nhận rồi. Ta muốn ký cam kết sinh tử với ngươi. Là đàn ông thì ký đi. Là sinh tử trạng đấy. Sinh tử trạng. Dừng tay. Ngươi thật liều mạng. Không thì sao? Được, ta phục. Ngươi công phu không tệ, chỉ là không dùng não, thường xuyên bị người ta lợi dụng. Ngươi tưởng ngươi là lã bố sao? Diệp Huyền, Diệp Huyền. Thật là một màn kịch hay. Là ngươi đã giở trò. Là ngươi hại mất mạng Diệp Huyền.
Đừng có vu oan giá họa. Nam Kiều đạo sư, sự ra đi của Diệp Huyền là do Gia Cát Tần Thương lấy mạng, sao lại đổ lên đầu ta được? Vậy ngươi là ai? Tại sao ngươi lại xuất hiện ở đây? Hàn viện trưởng, tại hạ là một đan tiên. Đan tiên? Minh Phong, ta đã nghe nói về ngươi, là người mới tới của học viện, có thể nói là tiền đồ vô lượng. Nhưng lần này đến đây không chỉ là để khoe khoang thân phận của ngươi chứ. Quả nhiên là viện trưởng, thật anh minh. Ta đeo mặt nạ mà ngài vẫn nhận ra. Hàn viện trưởng, giờ Diệp Huyền đã mất, ta muốn mang cái xác độ kiếp cảnh đỉnh phong này luyện chế thành con rối, cũng coi như là khai sáng tiền lệ trên mảnh đất Vân Khê đại lục này. Nhưng nếu không luyện chế, chẳng phải là lãng phí sao? Người cốt cho lão nương. Người trước là xúi giục Hoành trưởng lão nhắm vào Diệp Huyền, bây giờ ngươi vẫn còn muốn luyện hắn thành con rối. Lão nương muốn lột da ngươi. Nam Kiều đạo sư, nói chuyện phải có trách nhiệm đấy. Ngươi, Nam Kiều, Hàn Duệ, nếu hôm nay ngươi đáp ứng hắn, lão nương sẽ liều mạng với ngươi. Dù sao ta cũng là sư phụ của ngươi, chẳng lẽ không thể nể mặt ta một chút nào sao? Luyện chế con rối tổn hại thiên hoa, việc này tuyệt đối không thể. Ngươi vẫn nên đi đi. Vậy cũng được. Nhưng mà Hàn viện trưởng, tại hạ còn có một việc. Việc gì? Nam Kiều đạo sư trước đây vẫn luôn vì Diệp Huyền bảo hộ Thần Vũ Tông, nhưng giờ Diệp Huyền đã mất, các ngươi không cần thiết vì một thi thể tiếp tục bảo hộ Thần Vũ Tông nữa chứ. Ngươi rốt cuộc muốn làm gì? Ta chỉ muốn cùng hắn giải quyết một chút ân oán cá nhân. Hàn viện trưởng, trong vạn pháp vũ trụ này, một đan tiên sống sờ sờ so với một thi thể lạnh lẽo, cái nào có ích hơn cho học viện? Ta nghĩ không cần phải nói cũng biết. Nhưng ta không đồng ý. Tiểu Nam, sư phụ, vừa rồi Diệp Huyền rõ ràng đã thắng, Gia Cát Tần Thương cũng đã nhận thua. Là Gia Cát Tần Thương đột nhiên rút cạn tất cả linh lực đến tập kích Diệp Huyền. Mất mạng là đáng đời. Đáng. Còn nói không phải ngươi giở trò. Nam Kiều đạo sư, nói chuyện phải có chứng cứ. Ngươi. Được rồi, sư phụ. Diệp Huyền chính là nghe lời ngươi mà nương tay, nên mới bị kẻ ác tập kích. Hôm nay người nhất định phải cho ta một câu trả lời. Nam Kiều đạo sư, đây vốn là một thế giới kẻ mạnh ăn thịt kẻ yếu. Muốn trách thì chỉ có thể trách bản thân hắn không đủ quả quyết. Còn nói ngươi không giở trò. Giở trò? Ta chẳng qua chỉ là kích phát một chút tiềm lực của Gia Cát Tần Thương. Ai biết Diệp Huyền lại không chịu nổi một cú như vậy. Muốn trách chỉ có thể trách thực lực của hắn không đủ mạnh. Nhưng mà nói đi cũng phải nói lại, Nam Kiều đạo sư, người thật sự muốn vì một thi thể lạnh lẽo mà không mang đến lợi ích của học viện sao? Được rồi, việc này đến đây là kết thúc. Nam Kiều, người hãy chăm sóc Diệp Huyền cho tốt, ghi tên Diệp Huyền vào danh nhân đường. Lão sư, không chỉ như vậy, chuyện của Na Lan Quốc sau này ngươi đừng tham gia nữa. Hãy chuẩn bị thật tốt cho đại hội 10 năm. Lão sư, Diệp Huyền. Lão sư, là ai? Thanh Ti, hiện tại ngươi vẫn chưa phải đối thủ của hắn. Nói cho ta biết, là ai? Truyền lệnh xuống, đưa tất cả mọi người trong Thần Vũ Tông xử trảm thị chúng. Vâng. Ta sẽ báo thù cho ngươi.
Thanh Ti cô nương, cô nên nghe lời Nam Kiều sư phụ đi. Thì ra là ngươi. Ký vào giấy sinh tử đi. Tại sao ta phải ký? Những tên đàn ông các ngươi chẳng phải đều muốn linh thể của ta sao? Ký đi, nếu ta thua, ngươi cứ lấy. Nếu ngươi đã nôn nóng như vậy, ta sẽ thành toàn cho ngươi. Thanh Ti cô nương, hiện tại cô vẫn chưa phải đối thủ của ta. Chỉ cần bây giờ cô theo ta, là một đôi thần tiên đồng hành cùng nhau, thế nào? Không biết điều. Mạc Thanh Ti, ta hỏi ngươi lần cuối, chỉ cần ngươi đồng ý làm đạo lữ với ta, ta sẽ tha mạng cho ngươi. Nói nhảm nhiều quá. Nếu đã vậy, ta sẽ lấy mạng ngươi ngay bây giờ. Chúng ta không phải sắp sinh con sao? Nàng định đi đâu? Diệp Huyền, nói sau đi. Sao có thể như vậy? Cải tử hoàn sinh, thần khí. Xem ra chẳng tốn chút công sức nào. Diệp Huyền, hôm nay ta sẽ khiến ngươi mất đi người phụ nữ ngươi yêu thương nhất. Ngươi cũng sẽ tan biến theo. Thần khí này ta sẽ thay ngươi bảo quản. Phong hậu kỳ môn, nộp mạng đi. Đợi phu quân trở về, chúng ta cùng sinh con, được sao? Sư phụ, phiền người chăm sóc Thanh Ti. Được, ta còn có việc phải xử lý. Mạnh Vãn Thu, bổn vương đã cảnh cáo ngươi, đừng vì một tên phế vật mà đối đầu với bổn vương. Ngươi không nghe lời khuyên. Cẩu hoàng đế, lúc trước rõ ràng là các ngươi không tuân theo quy tắc. Diệp Huyền thắng trận tỷ thí, những phần thưởng đó vốn nên thuộc về hắn. Bị ổi vô sỉ, còn muốn ta đồng lõa với ngươi. Nằm mơ giữa ban ngày. Vô lễ, lẻo mép, dám vu khống quân vương. Có quyền có thể định ra quy tắc, có tiền có thể thay đổi quy tắc. Ngươi không có quyền không có tiền. Quy tắc chính là được tạo ra dành riêng cho ngươi. Na Lan quốc là địa bàn của bổn vương. Quy tắc của ta chính là quy tắc. Các ngươi dựa vào cái gì mà phản kháng ta? Với cái tầm nhìn của ngươi, Na Lan quốc chẳng bao lâu nữa sẽ diệt vong. Ngươi cũng chẳng làm hoàng đế được mấy năm đâu. Vớ vẩn. Nói cho ngươi biết, Diệp Huyền hắn vẫn còn sống. Nhưng mà ngươi nói cái gì? Bản vương nói Diệp Huyền vẫn còn sống. Chỉ là việc đầu tiên hắn làm sau khi tỉnh lại là cuốn gói bỏ chạy rồi. Không thể nào. Hắn không phải loại người đó. Ngươi đúng là đồ ngu ngốc. Để ta nói cho ngươi biết, Diệp Huyền trước là đến Mặc Gia làm chó giữ cửa, sau đó lại dùng lời ngon tiếng ngọt lừa gạt đại tiểu thư Mặc Gia. Rồi sau đó hắn dựa vào quan hệ của Mặc Gia vào được Lan Đình thư viện. Nói như thế này cho ngươi hiểu, vào được thư viện này rồi, sau khi ra khỏi thư viện sẽ trở thành bá chủ một phương. Đó mới là người thông minh. Ngươi nói không phải sự thật. Ngươi đúng là không thấy quan tài không rơi lệ.
Ngươi nhìn rõ rồi chứ? Bây giờ Diệp Huyền đã là cường giả lục phẩm đỉnh phong. Tại sao không quay về Na Lan Quốc để giúp ngươi? Bởi vì hắn đang bám víu quyền quý bên ngoài. Những lời tiếp theo ta không cần phải nói nhiều nữa. Lũ ngu xuẩn các ngươi, hắn đang hưởng phúc bên ngoài, còn các ngươi lại ở đây cứ nghĩ đến chuyện bất bình vì người ta. Đều nói phản diện mất mạng vì lắm lời, ta không nói nữa. Ta lấy mạng ngươi. Súc sinh, ngươi vẫn còn sống sao? Diệp Huyền, lão già, ngươi vẫn còn sống thì cha ngươi sao mất mạng được? Hôm nay chính là ngày mất mạng của ngươi. Ma tổ, ngươi vẫn còn sống. Sơ suất rồi.